Chào mừng quý vị và các bạn đến với thông tin tức mới của kênh. Và bây giờ xin mời quý vị và các bạn lắng nghe một kỳ án thế giới tiếp theo. Vụ án rúng động, chồng đào hầm, bắt nhốt 6 phụ nữ xinh đẹp thỏa mãn dục vọng mỗi ngày suốt 2 năm trời mà vợ không hề hay biết. Các nạn nhân chịu ảnh hưởng nặng nề khi bị bắt nhốt trong một thời gian dài, trở thành nô lệ tình dục của gã đàn ông bệnh hoạn. Vào ngày 22 tháng 9 năm 2011, một người phụ nữ 23 tuổi đã đến cơ quan công an thành phố Lạc Dương, tỉnh Hà Nam, Trung Quốc, trình báo với dáng vẻ sợ hãi, lo lắng. Theo lời của người này, cô và 5 người phụ nữ khác đã bị một người đàn ông bắt cóc, giam giữ dưới một tầng hầm sâu hun hút do chính tên này tự đào suốt 2 năm qua. Một chi tiết đặc biệt quan trọng nữa là 2 trong 6 người phụ nữ đã chết và thi thể họ cũng được chôn ngay trong căn hầm bí mật ấy. Theo lời của người phụ nữ này, trong suốt 2 năm qua, Lý Hạo, tên người đàn ông đã nhiều lần hãm hiếp họ, biến họ trở thành một nô lệ tình dục và 2 ngày mới đưa cho đồ ăn một lần. Các nạn nhân chỉ được phép rời khỏi căn hầm khi Lý Hạo cần họ đi khách với các nam giới khác để lấy tiền. Trong một lần tiếp khách được đi ra ngoài, người phụ nữ này đã lợi dụng sơ hở của Lý Hạo, thoát khỏi sự giám sát chặt chẽ của hắn ta và chạy đi báo cảnh sát. Sau khi nhận được thông tin, cảnh sát thành phố Lạc Dương ngay lập tức đã tiến hành xác minh sự việc. Trong một căn hầm sâu khoảng 4 mét nằm tại khu chung cư thuộc một quận khá sầm uất ở thành phố Lạc Dương, cảnh sát đã tìm thấy 3 người phụ nữ. Rà soát theo thông tin, cảnh sát thành phố cũng tìm thấy thi thể 2 phụ nữ khác trong một ngôi mộ nông ở góc căn. Bên trong cánh cửa sắt này là căn hầm bí mật che giấu tội ác của người đàn ông với 6 phụ nữ. 48 giờ đồng hồ sau khi lệnh truy nã tên yêu dâu xanh được phát đi, Lý Hạo đã bị bắt giữ khi tên này có ý định chạy trốn khỏi thành phố. Từ đây, các nhà điều tra mới kinh ngạc và sửng sốt về kế hoạch đầy toan tính và bênh hoan của một ngư DISO DX. 48 giờ đồng hồ sau khi lệnh truy nã tên yêu dâu xanh được phát đi, Lý Hạo đã bị bắt giữ khi tên này có ý định chạy trốn khỏi thành phố. Từ đây, các nhà điều tra mới kinh ngạc và sửng sốt về kế hoạch đầy toan tính và bệnh hoạn của một người đàn ông nhìn bề ngoài có vẻ chân chất thiện lương. Được biết, vào thời điểm đó, Lý Hạo, 34 tuổi, vốn trước đó là lính phòng cháy chữa cháy, có vợ và con trai 8 tháng tuổi. Từ đầu năm 2008, Lý Hạo giấu vợ mua căn nhà ở khu Tây Công, gần đường Khải Hoàn, TP Lạc Dương. Hắn nói dối vợ là phải ra ngoài làm thêm vào buổi tối, nhưng thực chất là bí mật thiết kế địa cung, khoét hang đào hầm vào ban đêm, để jobs. Hang đào hầm vào ban đêm, đến sáng thì dồn đất vào bao ni lông cho lên xe mô tô chở đi. Tầng hầm được thiết kế để có ai muốn đi vào phải vượt qua một cái hố thẳng đứng sâu 3-4 mét, sau đó lại phải đi qua đoạn đường ngầm nằm ngang dài, chỉ có một người đi qua được. Tiếp đến, phải qua 6 lần cửa khóa mới có thể vào trong. Với độ sâu này và 6-7 lượt cửa sắt, những nạn nhân dù kêu gào cũng không có tai nghe thấy được. Tuy có một đường ống dẫn thẳng vào hầm, đảm bảo cung cấp đủ không khí, bên trong vẫn tối tăm ẩm ướt, ô nhiễm. Trong căn hầm nhỏ hẹp chỉ có một tấm ván gỗ ngăn đôi thành 2 vách. Một vách có giường, một vách có bình bếp ga, phích nước, thậm chí còn có cả máy tính cho các nạn nhân chơi game và xem DVD để họ giải trí qua ngày. Phần lớn thời gian Lý Hạo đều ở đây cùng 6 cô gái này. Sơ đồ tái hiện lại lối vào căn hầm. Vào tháng 10 năm 2009, khi công trình cơ bản hoàn thành, hắn bắt đầu thực hiện âm mưu đầy dã tâm và bệnh hoạn của mình. Vào mỗi buổi tối, hắn ăn mặc sang trọng đến các quán karaoke, tiệm làm đẹp, massage để truy tìm con mồi. Với lời dụ dỗ đường mật, các nạn nhân nhanh chóng đi theo Lý Hạo. Sau đó, họ bị người đàn ông này dẫn vào căn hầm địa ngục. Tại đây, hắn hiện nguyên hình là tên yêu dâu xanh, buộc các cô gái phải phục vụ tình dục vô điều kiện. Bằng chiêu thức này, Lý Hạo lần lượt dụ dỗ được 6 cô gái xinh xắn tuổi từ 18 đến 23. Trong thời gian dài sinh sống cùng Lý Hạo,
Các cô gái dường như đã bị hội chứng Stockholm, Lý Hạo nói gì họ nghe nấy, họ khỏa thân trò chuyện với nhau mỗi ngày, nghe lời Lý Hạo làm gái kiếm tiền cho hắn. Có người còn đề nghị đẻ con để mang đi bán kiếm lời, theo Lý Hạo, việc hắn quan. Kiếm lời, theo Lý Hạo, việc hắn quan hệ với cô gái nào vào hôm nào cũng khiến những người còn lại cảm thấy ghen tị. 1000 am vào khoảng 1 năm trước. Cũng do sự ghen tị dẫn đến đánh nhau giữa hai cô gái trong căn hầm đã khiến Lý Hạo nổi giận không hòa giải được. Tức giận nên Lý Hạo đã đánh chết một cô gái khiến cho những người khác cảm thấy sợ hãi. Sau khi đánh chết cô gái này, Lý Hạo đã kéo xác vào góc căn hầm và đào một hố nông, vùi xác xuống đó. Một cảnh sát cho biết, sau sự việc chôn xác người ngay tại căn hầm, những cô gái ở đây đã cảm thấy thực sự sợ hãi. Trong số 5 người còn lại thì có một cô gái do quá căm phẫn hành động của Lý Hạo cũng đã có hành động chống cự, lạnh lùng và ác độc. Lần này Lý Hạo cũng tiếp tục đánh cô gái này cho tới chết và tiếp tục vùi xác trong một góc hầm khác. Những người xem hồ sơ vụ án không thể nào ngủ được, tôi chưa bao giờ phải xử lý một vụ án nào tàn nhẫn như vậy trong hơn 10 năm trong nghề, cảnh sát Trâng chia sẻ sau khi kết thúc điều tra vào ngày 30 tháng 11 năm 2012. Lý Hạo đã bị kết án tử hình vì tội hiếp dâm, giết người, tổ chức mại dâm, giam giữ bất hợp pháp vào ngày 21 tháng 1 năm 2014 với sự chấp thuận của Tòa án Nhân dân tối cao. Lý Hạo đã bị xử tử tại thành phố Lạc Dương, mặc dù là nạn nhân, nhưng hai cô gái đã tham gia vào vụ giết người cũng nhận mức án cao nhất là tử hình. Trong số 4 cô gái sống sót trong căn hầm, có một nạn nhân gặp vấn đề tâm lý trầm trọng sau khi được gia đình đón về. Cô mất khả năng dùng ngôn ngữ, sợ ánh sáng, cả ngày bần thần, không xác định được phương. Sau khi vụ án được phát hiện, Giám đốc Cảnh sát thành phố Lạc Dương phải xin lỗi công chúng vì không phản ứng kịp thời để cứu những phụ nữ trên. Vụ án mặc dù đã kết thúc với bản án nghiêm khắc nhất nhưng mỗi khi nhắc lại cũng khiến dư luận Trung Quốc cảm thấy rùng mình, kinh hãi, cứ ngỡ chỉ có ở trong phim. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình. Xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị lần sau.